Bạn đã bao giờ nghe nói về hồ sơ vũ trụ Akashic? Theo truyền thuyết, Akashic là một thư viện vũ trụ khổng lồ, nơi lưu trữ mọi thứ đã từng tồn tại và sắp xảy ra. Nó giống như một ngân hàng ký ức đồ sộ nằm ngoài thời không này của chúng ta. Phải chăng đây chính là công cụ giúp các nhà tiên tri đoán trước tương lai? Khái niệm về thư viện vũ trụ Akashic. Trong thế giới tâm linh, thư viện Akashic hay còn gọi là hồ sơ Akashic, tàng thư Akasa, là một kho lưu trữ tất cả các sự kiện xảy ra của vũ trụ, chứa tất cả các kiến thức và trải nghiệm của linh hồn con người. Nó có chức năng như một siêu máy tính chứa đựng tất cả các thông tin của vũ trụ, nơi người ta có thể truy cập để biết được những việc trong quá khứ, hiện tại và tương lai. Mọi khoảnh khắc, mọi hành động, mọi cảm giác và mọi suy nghĩ, tất cả mọi thứ của một người sẽ được tìm thấy ở đó. Bộ nhớ này không chỉ lưu trữ thông tin về linh hồn con người, theo truyền thuyết, hồ sơ Akashic còn chứa đựng toàn bộ tri thức của cả vũ trụ. Thuật ngữ Akashic bắt nguồn từ tiếng Phạn là Akasa, có nghĩa là bầu trời hoặc tinh không. Nó ghi nhận một cách rõ ràng những âm thanh, ánh sáng cùng mọi hành vi, tư tưởng của con người và tất cả mọi sự xảy ra trong vũ trụ. Chính nhờ sự lưu trữ đó mà những người có tiên mục con mắt thứ ba có thể nhìn thấy quá khứ như đọc một quyển sách đang lật dở từng trang trước mặt họ, cho dù những việc ấy đã xảy ra từ quá khứ xa xưa. Bản chất của thư viện vũ trụ Akashic. Trước khi có thể nói nhiều hơn về thư viện vũ trụ Akashic, chúng ta cần biết một vài điều về sóng ánh sáng và sóng âm thanh. Khoa học nói rằng sóng không thể bị phá hủy. Hãy nhìn vào cách hoạt động của sóng ánh sáng. Ánh sáng đến với chúng ta từ những hành tinh xa xôi trong vũ trụ. Những kính thiên văn hiện đại trên trái đất đang thăm dò bên ngoài không gian. Hay nói cách khác, chúng đang thu thập ánh sáng từ những nơi rất xa. Chúng ta sẽ nhận được nguồn ánh sáng từ một số hành tinh phát ra từ rất lâu trước khi có thế giới này, thậm chí trước cả khi vũ trụ này xuất hiện. Khái niệm ánh sáng mà chúng ta thường dùng được hiểu là loại bức xạ điện từ có bước sóng phù hợp để gây ra hiện tượng ảo ảnh trên võng mạc con người. Ánh sáng nhanh hơn bất cứ thứ gì trong vũ trụ, nhưng nó vẫn cần thời gian để đi qua không gian. Ví dụ như cần 8 phút để ánh sáng đi từ mặt trời tới trái đất. Tuy nhiên, mặt trời tương đối gần với chúng ta. Đối với những vật thể ở xa trong vũ trụ như là sao hay thiên hà, cần phải hàng triệu hay hàng tỷ năm để ánh sáng của chúng có thể đến trái đất. Nhiều người nói rằng khi nhìn các ngôi sao trên bầu trời là chúng ta đang nhìn về quá khứ. Điều này xuất phát từ thực tế là ánh sáng cần có thời gian để truyền đi. Nếu một ngôi sao cách ta 1.000 năm ánh sáng thì có nghĩa là hình ảnh của nó mất 1.000 năm để tới chúng ta. Nếu bạn thấy một ngôi sao ở khoảng cách đó phát nổ, có nghĩa là việc đó đã xảy ra cách đây 1.000 năm. Vì thế chúng ta thực sự đang nhìn thấy những vật thể ở hình dạng hàng triệu hay hàng tỷ năm trước. Chúng ta có thể thấy được ánh sáng từ những ngôi sao ở rất xa đã hình thành trước trái đất khi trái đất vẫn còn là một đám mây phân tử hydro trôi nổi trong vũ trụ. Ánh sáng có thể vẫn tiếp tục chuyến du hành ngay cả sau khi thế giới đó không còn tồn tại. Từ đó cho thấy rõ ràng là ta có thể nhận được một bức tranh từ quá khứ, từ một cái đã không còn tồn tại. Hãy tưởng tượng rằng ta đang ở một hành tinh khác và nhận được ánh sáng phát ra từ trái đất cách đây 3.000 năm. Nó sẽ cho ta thấy quang cảnh của thế giới diễn ra vào thời điểm đó. Ta sẽ nhìn thấy cuộc sống ở Ai Cập cổ đại, nhìn thấy một thế giới phương Tây hoang sơ, và ở Trung Quốc chúng ta sẽ nhìn thấy một nền văn minh đang phát triển tương đối cao, mọi thứ rất khác so với hiện nay. Thời điểm hiện tại, chúng ta đang ở trong một thế giới có những giới hạn rõ rệt nhất, ta chỉ có thể nhận thấy và cảm giác được trong một dải tần số rất hạn chế. Nếu có thể thấy được một số khả năng ngoài thể xác của mình, khi ở trong cõi trung giới, ta sẽ nhận thức được rằng tất cả mọi vật chất đều thực sự bền vững, mọi trải nghiệm đã có ở trên thế giới này vẫn đang tiếp tục lan tỏa ra bên ngoài dưới dạng sóng. Với những khả năng đặc biệt, ta nên chặn những sóng này giống như cách mà ta chặn sóng ánh sáng. Lấy một ví dụ đơn giản với một chiếc máy chiếu thông thường. Bạn bật máy chiếu trong một căn phòng tối và đặt một màn chiếu trước máy chiếu với khoảng cách thích hợp và tập trung ánh sáng lên đó, bạn sẽ thấy một hình ảnh. Nhưng nếu bạn chiếu tia sáng ra ngoài cửa sổ và bóng tối xa xăm, bạn sẽ chỉ nhìn thấy những chùm tia sáng mờ nhạt mà không có hình ảnh nào. Điều này có nghĩa là ánh sáng cần phải được chặn lại, cần phải được phản chiếu lên một cái gì đó. Thư viện vũ trụ Akashic chính là một dạng rung động, không chỉ là rung động ánh sáng mà cả âm thanh. Đó là dạng rung động mà có thể ví dụ như là sóng radio. Chúng ta chịu tác động bởi sóng radio đến từ tất cả các nơi trên thế giới trong mọi lúc. Mỗi nơi lại mang đến một chương trình khác nhau trong những múi giờ khác nhau. Thế nên, có thể những sóng radio đến từ nơi nào đó trên thế giới mà với ta, đó là chương trình của ngày hôm sau. Tất cả những sóng này tác động liên tục đến ta, nhưng ta hoàn toàn không biết gì về chúng cho đến khi ta sở hữu thiết bị cơ hoặc điện, ví dụ đài phát thanh, để bắt được những bước sóng đó, làm chậm các tần số vô tuyến và chuyển chúng thành sóng âm để có thể nghe và hiểu được. Theo cách tương tự, nếu trên trái đất ta có thể chặn sóng của thư viện vũ trụ Akashic, chắc chắn ta sẽ đưa được những hình ảnh lịch sử có thật lên màn hình TV. Thư viện vũ trụ Akashic là những rung động vĩnh cửu bao gồm toàn bộ tri thức của nhân loại phát ra từ thế giới này. Mọi thứ đã từng xảy ra trên trái đất đều còn tồn tại dưới dạng rung động. Khi chúng ta rời khỏi cơ thể vật lý, chúng ta không cần phải sử dụng một thiết bị đặc biệt nào để giải mã được những sóng này. Thậm chí chúng ta không cần sử dụng bất cứ thứ gì để làm chậm chúng lại.
Khi rời khỏi cơ thể vật lý, các thể cao hơn của ta làm việc như một bộ thu phát để tiếp nhận những thông tin từ thư viện vũ trụ Akashic. Thư viện vũ trụ Akashic chứa đựng những kiến thức về mọi sự kiện đã xảy ra trong thế giới này. Các thế giới khác cũng có thư viện vũ trụ Akashic của riêng chúng. Những người biết làm thế nào để truy cập thư viện vũ trụ Akashic của bất kỳ thế giới nào, không chỉ của riêng thế giới của họ, có thể nhìn thấy được các sự kiện lịch sử, đồng thời cũng thấy được các cuốn sách lịch sử đã ghi chép sai như thế nào. Nhưng có nhiều thứ đáng làm khi truy cập thư viện vũ trụ Akashic hơn là chỉ để thỏa mãn sự tò mò. Đó là việc truy cập vào thư viện này để xem mình đang làm gì chưa đúng với kế hoạch tự đặt ra. Khi rời bỏ trái đất sau cái chết, ta đi đến một cảnh giới thực tại khác, nơi mọi chúng ta phải đối mặt với những gì đã làm hoặc những gì chưa làm ở kiếp sống này. Ta sẽ được xem lại toàn bộ kiếp sống vừa rồi với tốc độ của suy nghĩ nhờ thông tin từ thư viện vũ trụ Akashic. Không chỉ bắt đầu từ lúc được sinh ra, mà từ khi ta lên kế hoạch sẽ sinh ra như thế nào và ở đâu. Rồi khi đã biết được điều đó, biết mình đã làm sai điều gì, ta sẽ lập kế hoạch để thử lại. Tất nhiên, để truy cập được vào thư viện vũ trụ Akashic thì không phải ai cũng có thể làm được. Và vấn đề làm cách nào để có thể tiếp cận thư viện Akashic sẽ được tìm hiểu ở video tiếp theo. Mời mọi người đón xem phần 2 của thư viện vũ trụ Akashic. Xin chào và hẹn gặp lại.